nỗi đau buồn ngủ sau ăn. Chắc hẳn rất nhiều cô chú và anh chị đã quá quen thuộc với cảm giác này. Cứ hễ đặt bát cơm xuống sau bữa ăn trưa hoặc ăn tối là đôi mắt nặng trĩu xuống, đầu óc lờ đờ, mệt mỏi và chỉ muốn đi ngủ ngay lập tức. Người xưa thường bảo căng da bụng thì trùng ra mắt, nghĩ đó là chuyện tự nhiên của tuổi già. Nhưng dưới lăng kính của y học hiện đại, đó không phải là sự thư giãn mà là một tiếng chuông báo động đỏ cực kỳ nguy hiểm. Đó là dấu hiệu cho thấy một trận lũ quét mang tên glucose đang tràn ngập trong lòng mạch máu của cô chú, khiến đường huyết tăng vọt lên đỉnh nhọn, tàn phá các cơ quan nội tạng từ bên trong. Sự khác biệt lớn nhất giữa một người tuổi 40 và một người sau tuổi 60 khi bước lên bậc cầu thang hay sau một bữa ăn chính là sức chịu đựng của mạch máu và sự dẻo dai của tuyến tụy. Ở tuổi trung niên, mạch máu còn đàn hồi, tuyến tụy còn sung sức. Nhưng khi bước qua tuổi xế chiều, mỗi một đỉnh đường huyết cao vọt sau bữa ăn giống như một nhát dao âm thầm cào rách thành mạch máu, mở đường cho các biến chứng đột quỵ, suy thận, mù lòa và hoại tử chân tay bùng nổ. Cô chú đã uống đủ loại thuốc, kiêng khem cơm gạo khổ sở, nhưng đường huyết vẫn hoàn toàn mất kiểm soát. Đừng lo lắng, hôm nay mật mã cơ thể sẽ dùng công nghệ giải phẫu 3D để đưa cô chú đi sâu vào bên trong mạch máu và tuyến tụy, khám phá một bí mật động trời. Không cần nhịn ăn khổ sở, chỉ cần thay đổi thứ tự ăn ngược và áp dụng tuyệt chiêu vận động đúng 10 phút, cô chú có thể tự tay là phẳng đỉnh đường huyết sau ăn ngay tại nhà. Hãy cùng khám phá ngay sau đây. Tuyến tụy kiệt sức và trận lũ đường. Để hiểu tại sao đường huyết sau bữa ăn lại là sát thủ im lặng đối với sức khỏe người cao tuổi, chúng ta hãy cùng nhìn vào bản đồ giải phẫu 3D của tuyến tụy. Nằm ẩn mình phía sau dạ dày, tuyến tụy chính là vị tổng quản kiểm soát năng lượng của toàn bộ cơ thể. Bên trong tuyến tụy có các cụm tế bào beta. Nhiệm vụ của chúng là sản xuất ra insulin, những chiếc chìa khóa vạn năng giúp mở cửa tế bào, đưa đường từ thức ăn vào bên trong để nuôi sống cơ thể. Tuy nhiên, sau hơn 60 năm làm việc không ngừng nghỉ, những nhà máy tế bào beta này đã bước vào giai đoạn lão hóa, suy kiệt. Khi cô chú ăn một bữa cơm theo cách thông thường, tức là ngay mấy miếng cơm trắng, ăn miếng thịt khi bụng đang đói, một thảm họa sinh học sẽ xảy ra. Tinh bột từ cơm trắng là loại tinh bột hấp thu nhanh, nó lập tức biến thành hàng triệu phân tử đường glucose tràn thẳng vào máu với tốc độ phi mã. Hãy nhìn vào lòng mạch máu 3D này, dòng máu của cô chú lúc này đặc quánh lại như siro đường. Những phân tử glucose sắc nhọn như những mảnh thủy tinh siêu nhỏ liên tục va đập và làm chảy xước lớp nội mạc mạch máu mỏng manh. Tuyến tụy già nua hoảng loạn, cố gắng phát động báo động khẩn cấp, huy động toàn bộ sức tàn để bơm insulin ra máu. Nhưng đáng sợ thay, ở người lớn tuổi, các ổ khóa trên tế bào đã bị rỉ sét do hiện tượng kháng insulin. Chìa khóa không mở được cửa, đường bị chặn lại bên ngoài mạch máu, còn các tế bào bên trong thì bỏ đói. Đây chính là lý do tại sao sau khi ăn xong đường huyết thì cao vọt, nhưng cô chú lại thấy mệt mỏi, buồn ngủ dụ mắt, chân tay không có chút lực nào để bước lên cầu thang. Nếu tình trạng này kéo dài, tuyến tụy sẽ hoàn toàn tử vong, đẩy cô chú vào vòng xoáy của bệnh tiểu đường tuyếp 2 không thể quay đầu. Tấm khiên chất xơ, ăn ngược. Vậy giải pháp là gì? Lẽ nào người lớn tuổi phải nhịn cơm, nhịn bánh mì suốt đời? Câu trả lời là không. Khoa học y khoa hiện đại đã tìm ra một vũ khí cực kỳ đơn giản nhưng có sức mạnh thay đổi cục diện, gọi là tấm khiên chất xơ, thông qua quy trình ăn ngược. Hãy quan sát camera 3D di chuyển xuống vùng ruột non của cô chú. Đây chính là nơi toàn bộ thức ăn được hấp thu vào máu. Nếu cô chú thay đổi thói quen, bắt đầu bữa ăn bằng việc ăn rau xanh đầu tiên khi bụng rỗng, điều kỳ diệu gì sẽ xảy ra? Trong các loại rau xanh, đặc biệt là rau họ cải, chứa một lượng lớn chất xơ hòa tan. Khi đi vào ruột non, chất xơ lại kết hợp với dịch tiêu hóa, biến đổi thành một lớp màng lưới gieo sền sệt, vô cùng đặc biệt.
Hãy nhìn cách lớp gel này tráng một lớp màng bảo vệ, bao bọc toàn bộ các lông mao ruột non. Sau khi ăn rau khoảng 5 đến 7 phút, cô chú mới bắt đầu ăn đến cơm trắng. Lúc này, tơ tinh bột giã ra thành các phân tử đường glucose và lao xuống ruột non. Nhưng thay vì dễ dàng thấm qua thành ruột như trước, những phân tử đường này lập tức bị mắc kẹt vào tấm lưới gel chất xơ đã giăng sắn. Chúng bị giữ chân lại, không thể ồ ạt tràn vào máu được nữa. Kết quả là, thay vì đường huyết tăng vọt lên thành một đỉnh núi nhọn hoắt trong vòng 30 phút, thì giờ đây, đường chỉ có thể rò rỉ một cách chậm rãi, từ tốn từng chút một vào máu, suốt 2 đến 3 tiếng đồng hồ. Đỉnh đường huyết bỗng chốc được lả phẳng thành một sườn đồi thoai thoải. Tuyến tụy già nua của cô chú không còn bị giật mình báo động. Nó thong thả nhả từng chiếc chìa khóa insulin để dọn dẹp đường một cách nhẹ nhàng. Chỉ một thay đổi nhỏ trong thứ tự ăn, dâu trước, cơm sau, cô chú đã dựng nên một tầm khiên vững chắc bảo vệ sức khỏe tuổi già. Đạm và chất béo, chất hám phánh. Để tối ưu hóa tấm khiên này, chúng ta cần một chất hám phanh thứ hai trong quy trình ăn ngược của sức khỏe tuổi vàng. Đó chính là việc xếp chất đạm và chất béo tốt vào vị trí số 2, ngay sau rau xanh và trước khi ăn tinh bột. Khi cô chú ăn miếng cá hồi, miếng đậu hũ hay quả trứng gà sau khi đã ăn rau, chất đạm và chất béo đi xuống ruột sẽ kích thích các tế bào nội tiết tại đây sản sinh ra một loại hormone kỳ diệu có tên là GLP-1. Hãy nhìn vào dòng tín hiệu 3D của hormone GLP-1 đang chạy ngược lên dạ dày và não bộ của cô chú. Hormone vậy phát ra 2 mệnh lệnh tối cao. Mệnh lệnh thứ nhất gửi lên não, dập tắt cảm giác thèm ăn, giúp người cao tuổi cảm thấy no lâu, không còn cảm giác thèm bánh ngọt hay ăn vặt nửa đêm. Mệnh lệnh thứ hai gửi đến dạ dày. Nó yêu cầu các cơ dạ dày co bóp chậm lại, đóng bớt van môn vị. Thức ăn lúc này giống như một đoàn tàu bị hãm phanh, di chuyển cực kỳ thong thả. Việc dạ dày làm rỗng chậm đi, đồng nghĩa với việc tinh bột ăn sau cùng sẽ bị giữ lại tại dạ dày lâu hơn, phân giải từ từ hơn. Đây chính là chìa khóa vàng trong dinh dưỡng cho người cao tuổi mắc bệnh tiểu đường. Nhờ chất đạm và chất béo tốt làm người dẫn đường, tinh bột khi đi vào cơ thể không còn cơ hội biến thành một quả bom nổ chậm nữa. Nó trở thành một nguồn nhiên liệu cháy chậm, cung cấp năng lượng bền bỉ cho cơ thể mà không làm tổn hại đến hệ thống tim mạch hay huyết áp của tuổi già. Tuyệt chiêu 10 phút vận động. Nhưng nếu cô chú lỡ một bữa ăn không có nhiều rau, hoặc lỡ ăn một bát bún phở đầy ụ tinh bột thì sao? Đừng hoảng loạn. Tạo hóa đã ban tặng cho người lớn tuổi một lối thoát hiểm thần kỳ ngay trên chính cơ thể của mình. Lối thoát đó nằm ở các khối cơ bắp và được kích hoạt chỉ bằng đúng 10 phút vận động nhẹ nhàng sau bữa ăn. Hãy nhìn vào mô phỏng 3D của các khối cơ bắp đùi và bắp chân này. Đây được mệnh danh là những bể chứa đường lớn nhất của cơ thể. Bình thường, như cô chú đã biết, muốn đường đi vào cơ bắp để tạo năng lượng thì bắt buộc phải có chìa khóa insulin của tuyến tụy mở cửa. Nhưng khi cô chú vừa đặt bát cơm xuống, đứng dậy và đi bộ chậm rãi quanh nhà, hoặc thực hiện vài động tác đứng lên ngồi xuống nhẹ nhàng với chiếc ghế tựa trong vòng 10 phút, một cơ chế sinh học chấn động sẽ xảy ra. Khi cơ bắp co bóp, các thụ thể đặc biệt có tên là GLUT4 bên trong tế bào cơ sẽ nhận được tín hiệu kích hoạt. Hãy nhìn xem, những cánh cửa sập GLUT4 này tự động mở toang ra trên bề mặt tế bào, hoàn toàn độc lập và không thèm quan tâm đến việc có insulin hay không. Cơ bắp lúc này giống như một miếng bọt biển khô hát, lao vào uống sạch, hút cạn kiệt lượng đường glucose dư thừa đang trôi nổi trong máu để làm nhiên liệu co cơ. Chỉ đúng 10 phút vận động nhẹ nhàng, cô chú đã tự mình dọn sạch trận lũ đường trong mạch máu mà không cần ép tuyến tụy già nua phải làm việc thêm một giây nào. Đây là phương pháp phòng bệnh tuổi già đỉnh cao, giúp cô chú vừa giữ được khối lượng cơ bắp, chống lại chứng teo cơ tuổi già, vừa bảo vệ mạch máu khỏi nguy cơ đột quỵ và mỡ máu một cách vẹn toàn. Sai lầm chí mạng, kiêng tinh bột quá mức.
Trước khi kết thúc cẩm nang sống khỏe tuổi già hôm nay, tôi muốn cảnh báo cô chú về một sai lầm chí mạng mà rất nhiều người lớn tuổi mắc tiểu đường đang phạm phải. Đó là việc kiêng khem tinh bột một cách cực đoan, tuyệt thực hoàn toàn cơm gạo. Nhiều cô chú vì quá sợ hãi chỉ số đường huyết tăng vọt đã cắt bỏ hoàn toàn cơm, bún, phở, suốt ngày chỉ ăn rau và thịt. Hãy nhìn vào bản đồ 3D của não bộ và hệ cơ xương sau 2 tuần tuyệt thực tinh bột. Não bộ của chúng ta sống bằng đường glucose. Khi không có tinh bột, não sẽ rơi vào trạng thái suy kiệt, khiến người già hay bị nhớ quên, đau đầu, chóng mặt và rất dễ bị đột quỵ do hạ đường huyết cấp tính. Nguy hiểm hơn, khi thiếu đường, gan sẽ phải kích hoạt một cơ chế sinh tồn khẩn cấp gọi là tân tạo đường. Bản chất của quá trình này là gì? Gan sẽ tự động chặt đứt các mô cơ bắp ở chân tay của cô chú, biến protein của cơ bắp thành đường để nuôi não. Kết quả là cô chú kiêng cơm để trị bệnh, nhưng bệnh chưa thấy hết mà chân tay thì ngày càng teo tóp, đi đứng run rẩy, cơ thể suy kiệt hoàn toàn. Tinh bột không phải là kẻ thù, cách ăn sai mới là kẻ thù. Thay vì cắt bỏ, người cao tuổi hãy thông minh lựa chọn các loại tinh bột hấp thu chậm, giàu chất xơ như cơm gạo lứt, khoai lang luộc, yến mạch hoặc ngô nếp. Và hãy luôn nhớ áp dụng quy tắc ăn tinh bột ở cuối bữa ăn sau khi đã phủ một lớp khiên chất xơ và chất đạm vào dạ dày. Bí mật cuối cùng. Phần thưởng lớn nhất khi cô chú ngừng ăn kiêng khổ hạnh. Chăm sóc sức khỏe tuổi già chưa bao giờ là việc bắt cơ thể phải chịu đựng những chế độ ăn kiêng khổ hạnh. Tuổi già sống khỏe là khi chúng ta có tri thức, hiểu được từng mật mã vận hành của cỗ máy sinh học bên trong mình để nương tựa và chữa lành cho nó. Chỉ với 3 nguyên tắc vàng dễ nhớ: rau trước, thịt sau, cơm cuối cùng, nhai kỹ 30 lần để lấy enzyme nước bọt và đứng dậy vận động nhẹ nhàng 10 phút sau bữa ăn, cô chú đã nắm giữ chiếc chìa khóa tối cao để đẩy lùi căn bệnh tiểu đường, bảo vệ mạch máu và tận hưởng tuổi già một cách trọn vẹn, bình an. Nếu cô chú và anh chị thấy những kiến thức y khoa 3D hôm nay thực sự có giá trị, thì xin hãy nhấn nút thích và chia sẻ video này đến những người bạn già, những người đồng niên của mình để cùng nhau sống khỏe sau 50, sống thọ sau 60 chuẩn khoa học. Đừng quên nhấn đăng ký kênh Mật mã cơ thể và bật biểu tượng quả chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ cẩm nang sức khỏe tuổi vàng nào nhé. Xin kính chúc cô chú và toàn thể anh chị luôn mạnh khỏe, bình an và hạnh phúc bên gia đình. Xin chào và hẹn gặp lại.